Để mình sau gần 30 cây vẫn êm các bạn. Ok, giờ đợi anh ra mình quay các bạn xem ha. Hello, chào mừng các bạn đã trở lại với Sim Xanh Sài Gòn Channel ha. Hôm nay đã là cuối tuần rồi thì các bạn đã có kế hoạch đi chơi ở đâu chưa? Mình thì mình là vừa nhận được một lời mời từ một ông anh ở Củ Chi. Ông anh này cũng chơi Sim Xanh lâu rồi ở Sài Gòn các bạn. Thì ông ấy mời mình xuống để giao lưu với anh ấy cũng như là cà phê cà pháo thôi. Thì anh ấy là ai? Chúng ta hãy cùng xem video này nhé. Ok, bắt đầu thôi. Let's go. Ok các bạn, thì hiện tại là mình đang ở trên đường Phan Huy Ích các bạn. Thì cái lộ trình của mình là mình sẽ đi từ Phan Huy Ích ra đến Trường Chinh, rồi từ Trường Chinh mình sẽ chạy thẳng một mạch đến Củ Chi luôn các bạn. Thì các bạn thông cảm giùm, tại vì là mình không có kịp chuẩn bị thiết bị để gắn camera mà mình phải quay bằng một tay, cho nên nó là nhiều lúc cái hình ảnh nó không có được tốt lắm. Các bạn thông cảm giúp mình này nha, tại vì mình nhận được lời mời của anh trai thì cũng hơi gấp, cho nên mình không có kịp chuẩn bị ha các bạn. Rồi bây giờ thì mời các bạn sẽ cùng ngắm cảnh ha. Ok, bây giờ mình sẽ rẽ vào đổ xăng các bạn. Ra tới Trường Chinh rồi nha các bạn. Bây giờ là mình chạy thẳng ngoài là xuống Củ Chi luôn. Rồi ok, xe mình vẫn còn đang nổ nè các bạn. Rồi ok, lên đường thôi các bạn. Mình đã vào địa phận Củ Chi rồi nha các bạn. Thì theo như mình xem trên bản đồ thì còn khoảng 16 cây nữa là đến địa điểm của nhà của anh trai cùng đam mê ha. Đây các bạn, giờ đang chạy thấy có cảnh đẹp đồng ruộng nọ, mình quay lại bạn xem ha. Đây vẫn đang nổ máy nha bạn. Nổ vẫn đang bay bay nè. Này đang quốc lộ 22 các bạn ơi. 2 theo Google Maps và cái kết nữa các bạn. Ok các bạn, thì mình đã tới nơi gọi là điểm hẹn của hai anh em để đợi anh ấy ra dẫn mình vào giao lưu với anh ấy ha. Tại vì mình cũng không có rành đường với Củ Chi nữa. Đây là một căn nhà hoang nha các bạn. Đó, thì mình đang dừng đây luôn. Đó, xung quanh đây rừng cây thôi. Đó. Giờ đang đợi anh ấy ra nè. Để mình sau gần 30 cây vẫn êm bạn. Ok, giờ đợi anh ra mình quay các bạn xem ha. Anh tới rồi các bạn. Đó, Sim Xanh kìa. Thì mình đến nhà của anh trai cùng đam mê ha các bạn. Thì anh đây tên là anh Trình. Thì anh Trình là anh ngại, anh không muốn lên sóng cho nên mình không thể quay anh ấy được. Thì chiếc Sim Xanh màu xanh lá mạ đó, nhạt hơn xe của mình đó, là xe của anh Trình đó các bạn. Còn đây là anh em đi giao lưu uống cà phê. Thì anh Trình anh đang xem qua cái xe của mình. Thì xe của mình đó là để một cái khoảng thời gian lâu sau khi mà thực hiện cái chuyến đi xa là nó thường có cái biểu hiện là đạp hơi khó nổ đó. Sau khi uống cà phê chung nhau thì anh Trình cũng mời mình tiếp tục quay trở lại nhà của anh ấy. Xe của ảnh chạy nhanh quá, mình chạy theo không kịp luôn các bạn. Tại vì xe ảnh là xe gắn hơi 60 rồi, mình thì hơi 50 cốt 4. Anh chạy rất là nhanh ha, cái tiếng bô nghe cũng rất là đã nữa bạn. Đó.
Sau khi về đến nhà của anh Trình á, thì anh đã cho mình một cái bất ngờ, đó là anh tặng cho mình một cái bô Simpson, cái thân bô thôi bạn, thân bô Simpson zin đó. Ảnh kỹ cho mình thì anh em mà giao lưu rồi sau cũng là cái tấm lòng của anh ấy. Xe Simpson của anh Trình nè bạn, anh dọn theo phong cách là Simpson BS, cho nên đồng hồ nhỏ, phuộc cũng khác luôn đó. Cái phuộc của anh ấy rất là chất lượng nha bạn, nhún rất là êm đó. Ok bạn, kết thúc chuyến đi. Giờ mình đang dừng đèn đỏ nè, giờ trước mắt mình là quốc lộ 22 các bạn. Thì giờ mình sẽ rẽ bên tay trái và trở lại với Gò Vấp. Ok, thôi, cảm ơn ông anh rất nhiều. Đó, giờ ông đang cho cái bô nè. Thôi mình đi với bạn, còn mười mấy giây à. Mình vừa mới qua nút giao An Sương các bạn, qua bờ vượt An Sương. Đây, đường về nhà nè. Đó, còn khoảng 6 cây nữa về tới chùa Nghệ Sĩ nha các bạn. Ok, thôi mình tiếp tục bạn. Ở đây mưa các bạn ơi. Ok bạn, mình vừa mới về tới nhà rồi nha các bạn. Rồi, tổng cộng là cả lượt đi lượt về là cỡ gần 50 cây. Ok, đây các bạn, xe mình nè. Các bạn thông cảm, nó hơi chật tí tại vì giờ bà xã mình là mới vừa lau nhà cho nên để xe ở ngoài hết. Đây, ông anh ổng tặng cho cái bô này là bô zin đó các bạn, cái thân bô thôi chứ không phải là cây bô. Anh kêu về gắn rồi trải nghiệm thử, tại vì cái bô của mình là bô Trung Quốc đó, thì cũng cũ rồi bạn, nhưng mà ý là anh em có gì kỹ cho nhau, giao lưu mà. Đây, một chuyến đi dài, móc nhỏ. Ok, nóng thật. Nổ ngon lành nha bạn. Rồi ok các bạn, như vậy thì hôm nay mình cũng đã đi giao lưu với một ông anh cùng đam mê Simpson ở Sài Gòn này. Ông ấy ở Củ Chi hả bạn? Thì là anh em thì không có gì để mà trao đổi với nhau, thì anh cũng có tặng cho mình một cây bô mà cũng nó đã cũ rồi, nhưng mà cũng có thể gọi là cái tấm lòng của anh dành cho mình, cho Simpson Sài Gòn Channel ha. Thì là thôi thì mình cũng xin kết thúc video ở đây. Thì mời các bạn sẽ cùng subscribe cũng như là follow kênh của mình để mình có thêm nhiều động lực ra thêm nhiều video hay hơn nữa đó. Chẳng hạn như sắp tới mình sẽ thực hiện cái chuyến đi đến nhiều anh em khác cùng đam mê ở Sài Gòn này nữa rồi. Ok, bây giờ mình tạm biệt các bạn, bye.